Chào mừng các bạn nhỏ và ba mẹ đã quay trở lại với kênh Điểm 10 cùng bé. Ba mẹ có tin được không? Chỉ sau ít phút nữa thôi, các con sẽ không chỉ thuộc lòng hình dáng phụ âm ghép thờ và phờ mà còn có thể tự mình đọc dễ dàng được cụm từ như thỏ, bố, thở, phì, phò. Hôm nay cô sẽ bật mí bí quyết để chinh phục cách đánh vần siêu tốc của phụ âm thờ và phờ một cách dễ dàng. Các con đã chuẩn bị sẵn sàng một đôi mắt tinh và một đôi tai thính để bắt đầu bài học ngày hôm nay chưa nào? Chúng mình cùng bắt đầu nhé! Các bạn nhỏ ơi, tiếng Việt của chúng mình có 6 thanh: sắc, huyền, hỏi, ngã, nặng và thanh ngang. Tuy nhiên, thanh ngang không có dấu khi viết nên khi đánh vần chúng ta giữ nguyên giọng đọc bình thường của tiếng nhé. Bây giờ các con cùng cô ôn lại 5 dấu thanh còn lại nào. Dấu sắc là nét cao lên, giống như cái thang đang leo lên bầu trời vậy. Dấu huyền thì ngược lại nè, nó giống như cái cầu trượt đang trượt xuống thật êm ái. Dấu hỏi là một vòng xoắn nhỏ xíu, giống như tai của bạn nhỏ đang tò mò nghe ngóng điều gì đó. Dấu ngã giống như một con sóng biển đang nhấp nhô uốn lượn. Dấu nặng, cuối cùng là dấu nặng, nó giống như một viên đá tròn xoe bị rơi xuống đất. Trong vương quốc chữ cái lại có thêm 2 đôi bạn rất thú vị nữa đấy các con ạ. Một sự kết hợp thật thú vị khi anh Tờ tinh nghịch và chị Hờ cao khều cùng nhau xuất hiện. Ngay lập tức chúng mình có bạn Thờ rồi đấy. Chúng mình cùng đọc to tên của bạn ấy là Thờ nhé. Thờ a tha, thờ a tha. Thờ a tha hỏi thả, thờ a tha hỏi thả. Thờ o tho hỏi thỏ, thờ o tho hỏi thỏ. Thờ ô thô huyền thồ, thờ ô thô huyền thồ. Thờ ơ thơ huyền thờ, thờ ơ thơ huyền thờ. Thờ ơ thơ hỏi thở, thờ ơ thơ hỏi thở. Thờ y thi nặng thị, thờ y thi nặng thị. Thờ u thu, thờ u thu. Thờ u thu nặng thụ, thờ u thu nặng thụ. Thờ ư thư, thờ ư thư. Hãy cùng chào đón một cặp đôi vô cùng rạng rỡ khi anh Pờ và chị Hờ dịu dàng cùng nắm tay nhau hiện lên. Điều kỳ diệu này đã tạo nên bạn Phờ điệu đà. Chúng mình cùng đọc thật hay tên của bạn ấy là Phờ nha. Phờ a pha huyền phà, phờ a pha huyền phà. Phờ ô vô tắc phố, phờ ô vô tắc phố. Phờ ơ phơ hỏi phở, phờ ơ phơ hỏi phở. Phờ ê phê, phờ ê phê.
Phờ y phi huyền phì. Phờ y phi huyền phì. Phờ u phu sắc phú. Phờ u phu sắc phú. Để cô có thêm thật nhiều năng lượng làm video mới, ba mẹ và các con hãy bấm nút like, ngón tay cái, bình luận góp ý và chia sẻ video này giúp cô nhé. Các con nhớ bấm đăng ký vào chiếc chuông nhỏ xinh bên cạnh để là người đầu tiên vào lớp khi có bài mới nha. Nào, trước khi đến với phần ghép câu, bây giờ chúng mình cùng thi xem bạn nào có siêu trí nhớ nhé. Các con hãy nhìn lên màn hình và đọc lại theo cô thật to, thật rõ ràng một lần nữa nào. 1, 2, 3, bắt đầu! Thờ A Tha. Thờ A Tha hỏi thả. Thờ O Tho hỏi thỏ. Thờ Ô Thô huyền thồ. Thờ Ơ Thơ huyền thờ. Thờ Ơ Thơ hỏi thở. Thờ Y Thi nặng thị. Thờ U Thu. Thờ U Thu nặng thụ. Thờ Ư Thư. Phờ A Pha huyền phà. Phờ Ô Phô sắc phố. Phờ Ơ Phơ hỏi phở. Phờ Ê Phê. Phờ Y Phi huyền phì. Phờ U Phu sắc phú. Các con ơi, những chữ cái nãy giờ chúng mình học giống như những mảnh ghép vậy. Bây giờ hãy cùng cô ghép chúng lại với nhau để tạo thành những từ thật hay nhé. Sẵn sàng chưa nào? Bờ E Be sắc bé. Thờ Ư Thư. Đờ Y Đi. Phờ A Pha huyền phà. Bé Thư đi phà. Thờ O Tho nặng thọ. Vờ A Va huyền và. Phờ U Phu sắc phú. Đờ Y đi. Bờ Ô Bô nặng bộ. Thọ và phú đi bộ. Phờ Ơ Phơ hỏi phở. G A Ga huyền gà. Vờ A Va huyền và. Phờ Ơ Phơ hỏi phở. Bờ O Bo huyền bò. Phở gà và phở bò. Thờ O Tho hỏi thỏ. Bờ Ô Bô sắc bố. Thờ Ơ Thơ hỏi thở. Phờ Y Phi huyền phì. Phờ O Pho huyền phò. Thỏ bố thở phì phò. Bờ E Be sắc bé. Thờ U Thu. Sờ E xe sắc xé. L A La sắc lá. Thờ Ư Thư. Bé Thu xé lá thư. Bờ A Ba huyền bà. Chờ O cho. Bờ E Be sắc bé. Thờ Y Thi nặng thị. Ơ hỏi ở. R Ô Rô hỏi rổ. Bà cho bé thị ở rổ. M E Me nặng mẹ. Cờ O Co sắc có. Cờ A Ca huyền cà. Phờ E Phê.
bờ e be sắc bé, cờ o co sắc có, phờ ơ phơ hỏi phở, mẹ có cà phê, bé có phở. Tuyệt vời! Vậy là cô trò chúng ta đã cùng nhau chinh phục tất cả các phần và từ mới của bài học ngày hôm nay rồi. Vì các con đã học rất giỏi và rất tập trung, cô quyết định tặng cho mỗi bạn một phiếu béo ngoan của kênh mình nhé. Các con nhớ đọc lại bài thường xuyên để thành thạo hơn nữa nha. Cô rất tự hào với các con. Nếu yêu thích video này, đừng quên tặng cô một nút like và bấm đăng ký kênh để không bỏ sót bất kỳ bài học nào mới của cô nhé. Nếu ba mẹ cảm thấy những bài giảng này thực sự hữu ích, giúp bé tiến bộ và yêu thích việc học tập, cô rất mong nhận được sự hỗ trợ nhỏ qua mã QR đang hiện trên màn hình hoặc qua số tài khoản cô để ở phần mô tả phía dưới. Việc ủng hộ sẽ là động lực lớn giúp cô cải thiện chất lượng nội dung và duy trì việc ra video đều đặn. Xin chân thành cảm ơn sự đồng hành và hỗ trợ quý giá của tất cả quý phụ huynh. Hẹn gặp lại ba mẹ và các bé trong bài học tiếp theo.